cái mà Techcombank luôn luôn hướng tới và đi xuyên suốt từ trước tới giờ, đó là customer centric, tức là hướng tới khách hàng. Banking chính là một cái ngành mà anh cảm thấy rất là nhân văn, tại vì bọn anh luôn luôn làm việc cung cấp giải pháp, nắm rõ nhu cầu khách hàng, hiểu được tâm lý khách hàng từ độ tuổi còn trẻ tới cả một chặng đường về dài. Ý tưởng này không phải là một câu chuyện ngày một ngày hai, cũng không phải là một câu chuyện mới có. Quá trình bọn anh tìm hiểu khách hàng ở nhiều độ tuổi khác nhau rất là dài, rất là kỹ, rất là sâu sắc, để bọn anh mới có thể hiểu được cái mong muốn cuối cùng là giúp cho gia đình Việt trở nên là hạnh phúc hơn và chủ động, độc lập, tự do tài chính hơn. Chào đón quý vị khán giả đang cùng đến với The Pioneer Podcast, một chương trình hoàn toàn mới của Techcombank, nơi chúng tôi mang tới những góc nhìn chuyên sâu, những kinh nghiệm giá trị và những đúc kết thực tiễn trong lĩnh vực ngân hàng từ các khách mời là lãnh đạo, chuyên gia và đối tác kinh doanh của Techcombank. Chương trình được phát sóng trên các nền tảng của Techcombank bao gồm YouTube và Spotify. Còn trong chương trình ngày hôm nay thì Mai Trang rất vui khi được đồng hành cùng với một vị khách mời là người đứng sau những tính năng sản phẩm ứng dụng đình đám của Techcombank trong thời gian gần đây. Có thể kể tới như tính năng sinh lời tự động hay Techcombank Family và cá nhân hóa personalization. Tại sao Mai Trang dùng từ đình đám? Là bởi những tính năng sản phẩm này không chỉ có giá trị ứng dụng thực tiễn mà còn được yêu quý, được chia sẻ và được khen ngợi rất nhiều bởi chính người dùng là khách hàng của Techcombank. Vậy làm như thế nào để hành trình chuyển đổi số tưởng chừng như khô khan lại có thể chạm tới cảm xúc và trái tim của khách hàng đến như vậy? Hãy cùng với Mai Trang tìm hiểu trong câu chuyện ngày hôm nay với khách mời của Mai Trang. Xin được giới thiệu anh Trần Đình Khiêm, Digital Banking Director của Techcombank. Xin chào đón anh Khiêm cùng đến với The Pioneer Podcast. Xin chào Trang. Có lẽ là câu hỏi đầu tiên thì Mai Trang muốn nhắc tới ngay một tính năng mà bản thân Mai Trang cũng cảm thấy rất tò mò trong thời gian gần đây, khi mà thấy nhiều người bạn bè của mình chia sẻ trên mạng xã hội là chỉ cần bật tính năng sinh lời tự động trên app Techcombank thì cái khoản tiền ở trong tài khoản thanh toán sẽ được sinh lời mà với một cái số tiền lời cao hơn bình thường rất nhiều. Ngày hôm nay có dịp được ngồi với cha đẻ của tính năng này thì Mai Trang muốn hỏi ngay là liệu điều này có đúng hay không, thực hư nó như thế nào ạ? Nếu mà nói cha đẻ thì thực ra cũng không công bằng lắm, tại vì tính năng này thực sự đó là một cái sản phẩm của một tổng thể, một cái tập thể rất lớn của tất cả rất nhiều cha đẻ mẹ đẻ để cùng nhau đưa ra đời, đưa ra thị trường, cung cấp cho khách hàng một cái sản phẩm vượt trội như vậy, gọi là sinh lời tự động. Thì như Trang có hỏi anh đúng không, là cái này hoạt động như thế nào? Thì cái tính năng sinh lời tự động này là một cái tính năng được gắn vào cái tài khoản thanh toán của khách hàng, và tất cả các khách hàng đều có thể sử dụng. Khi em là khách hàng bật tính năng sinh lời tự động lên thì khách hàng sẽ được hưởng cái lãi suất thực sự là cao hơn cái lãi suất hiện tại của khách hàng nhận được do cái tài khoản thanh toán. Hiện tại cái lãi suất thanh toán chỉ là 0.05% mỗi năm. Sau khi khách hàng bật cái tính năng sinh lời tự động lên thì cái tiền nhàn đổi đó có thể hưởng lên tới hiện tại là 3.1% mỗi năm. Thực sự là một cái tỷ lệ, một cái lãi suất rất cao đối với khách hàng. Wow, phải nói là lãi suất này là một con số cao hơn rất nhiều, trong khi người dùng lại không cần phải mất quá nhiều công sức mà chỉ cần bật tính năng này lên ở trong app, đúng không ạ? Vậy Mai Trang tò mò là ngoài việc mà được hưởng một cái lãi suất cao hơn thì còn điều gì khiến cho cái tính năng này trở nên vượt trội và ưu việt hơn so với những cái khác ạ? Tính năng sinh lời tự động này khi mà gắn vào cái tài khoản thanh toán thì thứ nhất là cái tính linh hoạt. Linh hoạt nghĩa là dòng tiền của khách hàng thì thường là luôn luôn là cần có để sử dụng, giống như em có cần tiền để sử dụng trang trải cuộc sống hàng ngày và trang trải những cái công việc của em hàng ngày hoặc là hàng tháng. Thế nhưng mà như vậy em sẽ để một số tiền trong tài khoản thanh toán, có thể là vài chục triệu cho tới vài trăm triệu nếu như giả sử em là cầm tiền của gia đình, em là chủ hộ kinh doanh. Thế nhưng mà không phải là ngày nào em cũng xài những khoản tiền lớn như vậy, đúng chưa? Thì cái phương thức này linh hoạt nghĩa là sau khi mà em set được một cái ngưỡng cố định là em để 10 triệu trong tài khoản thanh toán thì cái tiền còn lại sẽ được sinh lời một cách tự động sau khi được chuyển vào cái cơ chế là sinh lời tự động. Đấy thì cái sự linh hoạt là luôn luôn giúp cho khách hàng thoải mái thảnh thơi, không phải lo nghĩ, em không phải nghĩ là tôi có một cục tiền này trong 2-3 ngày tôi để ở đâu để có thể sinh lời được nhiều hơn là cái tiền tôi đang để hiện tại. Đấy là cái sự linh hoạt. Cái thứ hai mà anh muốn nói tới là cái dĩ nhiên là cái lãi suất cao trong cái sản phẩm này, đúng chưa? Cái thứ ba chính là cái tính bảo mật. Cái tính bảo mật cũng là một cái tính năng hoặc là một cái ưu điểm mà tất cả những sản phẩm của Techcombank cũng như là cái sản phẩm này hướng đến cho khách hàng.
giúp bảo vệ cái tiền của khách hàng theo quy định của ngân hàng nhà nước, tức là tiền của em không hề mất đi, tiền của em chỉ tiếp tục sinh lời thôi, đó là tính bảo mật. Và cuối cùng là cái câu chuyện ai cũng có thể sử dụng cái này được, thì đó là một cái mà offer cho tất cả các phân khúc khách hàng, tất cả các tập khách hàng của Techcombank. Em chỉ cần vào bật tính năng và ngồi chờ tiền sinh lời. Như vậy là có tính linh hoạt, có sự bảo mật, và bên cạnh đó là ai cũng có thể sử dụng được ngay. Điều này cũng khiến cho Mai Trang nhớ lại là trước kia khi mà mình có một khoản tiền, mình biết là mình cần dùng trong tháng sau nữa, nhưng mà mình không muốn để trong tài khoản thanh toán, bởi vì để trong tài khoản thanh toán thì không có lãi. Đúng rồi. Trong khi mở tiết kiệm thì lại chẳng đáng là bao nhiêu, lại phải rút ra. Vậy thì điều này khiến cho Mai Trang đặt một câu hỏi là vì sao mà đội ngũ của anh cùng với những người cộng sự của mình lại có thể nghĩ ra được một cái tính năng hay và phù hợp với tâm lý của người sử dụng đến như vậy? Ok, Mai Trang, thực ra thì ý tưởng này thì không phải là một câu chuyện ngày một ngày hai, cũng không phải là một câu chuyện mới có từ anh trong 9 tháng, mà trước cái thời gian 9 tháng đó thì rất nhiều năm team Techcombank đã đi cùng khách hàng, thấu hiểu khách hàng, tự phỏng vấn và lắng nghe những cái mong muốn của khách hàng, cũng như là xem những cái trăn trở, những cái pain point, tức là những cái điểm nào mà khách hàng đang cảm thấy vướng, thì đúng là nhận ra được cái phần dòng tiền, nhất là thời gian sau này, đúng không? Sau Covid, sau rất nhiều cái biến cố, thì cái việc quản lý dòng tiền trở thành một cái nhu cầu cực kỳ cấp thiết, cực kỳ là quan trọng đối với khách hàng. Những khách hàng mà nắm tiền của gia đình này, hoặc là những chủ hộ kinh doanh này, người ta có tiền nhưng người ta trong những thời gian ngắn người ta cần có sử dụng được đồng tiền linh hoạt, nhưng mà không thể nào như em nói là gửi tiết kiệm thì phải cố định thời gian trong vòng 2 tuần, trong vòng 1 tháng, trong vòng 2 tháng, hoặc là người ta không thể đem đi đầu tư mua chứng khoán hoặc là đầu tư được, tại vì tiền sẽ bị chôn trong thời gian dài, và khi cần tiền thì không thể lấy ra được liền. Đấy, thì cái sản phẩm này ra đời thực ra là dựa trên cái việc am hiểu khách hàng, cũng như là việc thấu hiểu được cái mong muốn của khách hàng, mong muốn như thế nào, và dựa trên những cái nhu cầu đó thì team Techcombank mới nghĩ ra được cái chính là cái auto earning, chức năng sinh lời tự động này, để giúp cho khách hàng có thể linh hoạt sử dụng tiền của mình, nhưng đồng thời có thể có được cái lợi suất rất cao, tối đa dựa trên cái tiền nhận đổi đó. Khi mà mình không sử dụng, mình để đó qua đêm, thì cái được sinh lời với một cái lãi suất khá là hấp dẫn so với nếu mà mình để tiền không. Đó cũng là một cái quá trình mà bên cạnh cái việc là tìm hiểu khách hàng, lắng nghe khách hàng, phản hồi và hiểu được khách hàng đó, thì 9 tháng để có thể ra được cái sản phẩm đó cũng là một cái thời gian rất nhanh. Vì bọn anh cái time to market rất quan trọng, đúng chưa? Tức là mình hiểu được khách hàng, mình biết khách hàng muốn gì rồi, nhưng mà để có năng lực để cả team cùng ngồi với nhau, để trong vòng 2 tháng test and learn, trong vòng 4 tháng, trong vòng 6 tháng anh ra được sản phẩm, mà cho tới bây giờ là 9 tháng, thì đó là một cái thời gian khá là nhanh và khá là ấn tượng đối với cá nhân của anh. Dĩ nhiên trong quá trình làm thì đội ngũ cũng phải thử rất nhiều lần, test and learn rất nhiều lần, fail rất nhiều lần, và được bọn anh cũng phải pilot. Chính là bọn anh là những người pilot đầu tiên để có thể ghi feedback cho team dự án, ghi feedback cho tất cả những cái người làm về sản phẩm, cũng là như làm về quy trình, để làm sao mình fine tune, mình làm một cách tối ưu hơn cái sản phẩm này, để khi mà vào tháng 1 năm nay, khi mà launch ra được thị trường, thì khách hàng đón nhận được một cái sản phẩm gần như được hoàn thiện. Đấy. Em biết là tính năng sinh lời tự động thì cũng được coi là một hero product, hay mình tạm gọi là một cái sản phẩm đi đầu thị trường, dẫn đầu thị trường, cùng với trước kia của Techcombank đã từng có Zero Fee. Và đây một lần nữa lại là một lần xuất hiện mà khiến cho rất nhiều người tò mò, quan tâm và thấy đúng là một sản phẩm mà mình cần. Như anh có nói, 9 tháng anh và đội ngũ của mình cùng nhau xây dựng, và cũng có rất nhiều thứ cần phải sửa chữa. Vậy Mai Trang tò mò là trong cái hành trình đó có cái câu chuyện nào đó thất bại đi, hoặc là nó không đúng như là mình hình dung ban đầu, nó là những cái kỷ niệm đáng nhớ trong hành trình tạo nên sản phẩm này không ạ? Câu hỏi của Mai Trang rất là hay, nói lên cái quá trình bọn anh thai nghén cũng như là ra đời cái sản phẩm này, đúng chưa? Thì 9 tháng, bọn anh nói câu chuyện 9 tháng 10 ngày để ra đời cái này, thì thực ra có rất nhiều cái bài học và bọn anh trải qua, có rất nhiều cái thực ra không phải là fail, nhưng mà thực sự khi mà mình đưa ra mình cảm thấy không phù hợp, mình lại phải điều chỉnh, mình lại phải thay đổi. Thì cách bọn anh làm là một team dự án gồm rất nhiều các phòng ban, rất nhiều các vị trí ngồi với nhau trong vòng khoảng hơn 200 con người. Đây là một trong những dự án mà lớn nhất ở Techcombank mà anh từng tham gia về mức độ phức tạp. Tức là cái số người tham gia, cái số lượng phòng ban, cái số lượng chuyên môn tham gia thực sự là đông nhất tới chỗ này, gần như là toàn hàng. Tất cả các phòng ban ở Techcombank đều tham gia vào cái này, không chỉ là ngân hàng số của tụi anh. Đấy, thì trong quá trình mọi người làm, mọi người ngồi cùng với nhau trên cùng một tầng, mọi người trao đổi, mọi người
làm theo cái mô hình Agile, thậm chí là cái tên của bọn anh cũng đã bọn anh thay đổi rất nhiều rồi. Trước kia nó tên là gì ạ? Thì khi bắt đầu cái này thì bọn anh cái sản phẩm này được đặt tên là Optimizer. Optimizer là cái gì đó tối ưu hóa. Tức là khi mọi người nói tới chuyện tối ưu hóa tiền của khách hàng, tối ưu hóa tiền của bạn thì mọi người dùng từ Optimizer. Sau khi bọn anh go live sản phẩm này được 1-3 tháng thì bọn anh cảm thấy là cái cơ chế sinh lại, cái cơ chế mà tối ưu hóa dòng tiền chưa thực sự là ưng ý, tại vì cái cơ chế sinh lại khá là thấp, cũng như là khi bọn anh đem đi test, đem đi thử, đem đi try cái này ra một số khách hàng thì cái từ Optimizer không biết làm sao dịch ra tiếng Việt. Tại thời điểm đó thì team nghĩ là ok, thôi mình đổi thành là Max Account, cũng là maximize cái dòng tiền của mình, thành ra đổi tên Max Account. Hiện tại thì team dự án bọn anh vẫn gọi là Team Max. Sau đó thì bọn anh lại tiếp tục pilot tiếp với tập khách hàng rộng hơn, với rất nhiều techcomer khác. Thì bọn anh cũng trăn trở, bọn anh nói thực ra cái Max Account này, thực ra cái sản phẩm này có thể không phải là một cái account, hắn sẽ là một cái tính năng siêu đặc biệt và siêu linh hoạt gắn vào một cái tài khoản thanh toán thôi, không phải là một cái tài khoản thanh toán riêng. Bọn anh không muốn dùng đó là Max Account, thì bọn anh sau đó đổi thành là Auto Earning Mode, tức là một cái mô thức, một cái chức năng đặc biệt của tài khoản giúp cho tài khoản đó có nhiều cái thứ linh hoạt và sinh lời nhanh hơn, thì chính là cái từ Auto Earning Mode đã ra đời. Thì cho tới bây giờ thì mọi người nói là Activate Auto Earning Mode, đúng không? Tức là bật chế độ sinh lời tự động. Thì đó chính là câu chuyện bọn anh thay đổi rất nhiều, bọn anh try, bọn anh test, bọn anh feel, bọn anh nghe feedback của khách hàng rất nhiều để bọn anh ra được một cái tên, even chỉ là một cái tên thôi, đủ để tạo nên một cái ý nghĩa rất là nhân văn và cũng như là gần gũi với khách hàng. Thì đó là câu chuyện đặt tên. Dĩ nhiên là trong quá trình làm, vì cái này là một cái câu chuyện phức tạp về mặt hệ thống, phức tạp về mặt giải pháp, phức tạp về mặt kể cả cái flow trong quá trình mà khách hàng thực hiện thao tác trên Techcombank Mobile cũng là cái thứ mà bọn anh phải test and learn, bọn anh phải làm và thay đổi rất nhiều. Có một điều Mai Trang cảm thấy bất ngờ, bởi vì cái tính năng này ở trong app Techcombank thì thực sự rất đơn giản với người dùng, tức là chỉ cần bật là sinh lời. Nhưng mà qua cái câu chuyện mà anh vừa chia sẻ thì em thấy để tạo ra một sản phẩm, hóa ra đằng sau nó có quá nhiều thứ, quá nhiều người cần tham gia, và nó lại còn là một dự án lớn và mang tính phức tạp của Techcombank đến như vậy. Cái hành trình để mà những con người Techcombank tạo ra được một sản phẩm đơn giản dành cho khách hàng nó không đơn giản chút nào. Và anh có nhắc tới cái từ đó là Agile. Em có nhớ rằng là cái mô hình Agile này được áp dụng ở Techcombank cũng có rất nhiều điểm khác biệt. Như anh vừa chia sẻ thì có tới 200 con người ngồi cùng với nhau để có thể tạo ra được sản phẩm này. Vậy cái quá trình áp dụng Agile vào mô hình để tạo ra một sản phẩm hay như vậy nó đã được diễn ra như thế nào ạ? Câu hỏi này cũng là một câu hỏi khá là thú vị từ Mai Trang liên quan tới Agile, đúng không? Thực ra Agile nói trong vòng 5-7 phút anh không thể nói hết được cái tinh túy được của Agile. Anh nghĩ là có thể là một cái topic khác, hoặc là even là một cái course, một cái lớp học để mình nói câu chuyện Agile. Nếu chỉ tóm gọn trong cái quá trình mà anh làm việc Agile ở Techcombank và trong cái dự án sinh lời tự động này, thì Agile có thể nói một số thứ liên quan tới, ví dụ như là trước khi mình nói câu chuyện Agile cách làm việc thì bọn anh hay nâng cao cái tinh thần Agile liên quan tới Agile mindset và Agile spirit, tức là cái tinh thần Agile và cái tư duy Agile, rồi mới tới cái cách làm việc Agile. Đấy, thì khi anh nói tới cái tư duy Agile mindset, nghĩa là trong lòng mỗi người ở Techcombank, trong lòng mỗi team member, bọn anh operate, bọn anh thực hiện, bọn anh đến với nhau bằng cái tư duy cùng nhau làm việc, collaboration rất lớn. Tức là tất cả mọi người đều đến với nhau, đều ngồi với nhau. Khi mọi người nói Agile, đúng không? Mọi người nói open space. Khi em nhìn thấy văn phòng mở, mọi người không có các cái ngăn cách giữa mọi người ngồi với nhau, mọi người sharing, mọi người ngồi rất gần nhau để mọi người trao đổi, mọi người tương tác, mọi người question answer rất là nhanh, thay vì email, thay vì document, thay vì có rất nhiều thứ, đúng chưa? Thì đó là cái cách thức Agile. Còn cái mindset Agile chính là mình nói lên câu chuyện là cách mọi người tương tác, suy nghĩ, cái mong muốn trong lòng mỗi người luôn luôn là hướng tới cái việc đó, hướng tới cái việc kết hợp với nhau, phối hợp với nhau, open với nhau. Đấy, thì đó là tư duy Agile và Agile mindset. Ở Techcombank thì bọn anh may mắn vì bọn anh được tổ chức cung cấp rất nhiều cái phương tiện, công cụ cũng như là môi trường. Ví dụ như em nhìn thấy tòa nhà này, đúng không? Tòa nhà Lê Duẩn, cũng như là anh làm việc mainly, anh làm việc chính ở hai tòa nhà Quang Trung ở Hà Nội và tòa nhà Lê Duẩn ở đây. Thì hai tòa nhà mới này thực ra là được thiết kế bởi cùng nhà thiết kế của tòa nhà Apple
trụ sở Apple ở Mỹ, cũng như là sân vận động Wembley ở Anh, nếu mà ai đó có theo thời gian ngoài hàng Anh. Thì khi mình nói tới cái sự thiết kế của hai tòa nhà head office của Lê Dũng và Quang Trung của Techcombank tương đương với tầm cỡ quốc tế như vậy, không chỉ nói lên cái mức độ hào nhoáng, cái mức độ đầu tư của Techcombank cho nhân viên để mình có những tòa nhà đẹp, mà bên cạnh đó những cái trải nghiệm của tụi anh bên trong tòa nhà cũng là nói lên một cái tinh thần agile, cũng nói lên một cái tinh thần rất là open, rất là international standard, rất là tiêu chuẩn quốc tế. Ngoài ra môi trường agile còn là cái việc là bọn anh nhận được rất nhiều support, rất nhiều ủng hộ, rất nhiều quan tâm từ các lãnh đạo. Tại vì đây là một dự án trọng điểm của Techcombank trong vòng gọi là nửa năm 2023. Bên cạnh cái team dự án làm 200 con người, bọn anh được rất nhiều các sếp quan tâm, bắt yêu cầu update mỗi tuần và gặp gỡ CEO 2 tuần một lần. Tức là cái mức độ cái dự án này thực sự là được quan tâm, được ưu tiên trong số tất cả những cái dự án khác, cũng như là khi bọn anh làm việc thì tất cả mọi người đều open với nhau, collaborate với nhau rất là kỹ. Đấy thì đối với anh ở Techcombank, khó nói tới cái mô hình agile liên quan tới phân tích các team ngồi với nhau, từ IT ngồi với business, ngồi với design như thế nào, mà mình nói tới câu chuyện agile spirit và agile mindset, thì đó là một cái mà bọn anh cảm thấy rất là tự hào. Và anh nghĩ một trong những cái lý do thành công của cái sinh lợi từ đầu chính là cái câu chuyện agile mindset. Có một cái yếu tố nữa mà sẽ đóng vai trò quan trọng nhất, mà không phải là chặng đường, cũng không phải đích đến, mà đó chính là cái sự đồng hành. Khi mình nói tới sự đồng hành nghĩa là mình nói tới câu chuyện ai đi cùng mình trên cái chặng đường đó, mà cùng mình vượt qua rất nhiều khó khăn, rất nhiều thử thách để đạt được tới cái đích đó. Thì đối với anh, cái người đồng hành mới là quan trọng nhất. Qua những chia sẻ vừa rồi của anh Khiêm thì em thấy ở tại Techcombank có một cái mô hình agile mà hội tụ rất nhiều yếu tố khác nhau, từ một tư duy, tinh thần cho đến cả những cái tiêu chuẩn quốc tế để giúp cho mọi người tạo ra những sản phẩm tốt nhất. Nhưng mà với cá nhân anh nhá, em tò mò là với anh thì đâu sẽ là cái yếu tố quan trọng nhất, then chốt nhất để tạo nên một cái mô hình agile thành công tại Techcombank? Mô hình agile thành công, thực ra đối với anh nhá, anh đã nói rất nhiều yếu tố, rất nhiều cái điểm hay ho mà một số thứ đôi khi chỉ Techcombank mới có. Thì trong lòng anh, nếu mà em hỏi anh chỉ là một yếu tố duy nhất mà quan trọng nhất thì chính là agile mindset, tức là cái tư duy agile. Thì khi nói tới tư duy agile, anh muốn nói tới hai cái phần bên trong tư duy agile đó. Thứ nhất chính là cái mà Techcombank luôn luôn hướng tới và đi xuyên suốt từ trước tới giờ, đó là customer centric, tức là hướng tới khách hàng. Thì tư duy agile chính là cái hướng tới khách hàng, chính là một cái kim chỉ nam cho việc tất cả những cái gì mình làm, tất cả những cái gì mình áp dụng đều hướng tới cái lợi ích chung, lợi ích cuối cùng, đó là khách hàng. Và cái thứ hai mà đối với anh đó là trust, đó là cái niềm tin. Niềm tin phải có được trong tất cả những người làm cùng nhau. Mình cùng nhau tin là mình sẽ làm được rất nhiều thứ tốt nhất dành cho khách hàng của chúng ta. Đấy thì chính là hai cái yếu tố đó thiết lập lên cái agile mindset. Sinh lời tự động cũng là một tính năng, một sản phẩm mới nhất. Em nghĩ là để nhắc về nó thì sẽ còn rất nhiều câu chuyện và cảm xúc nữa. Kết thúc hành trình 9 tháng đó thì với anh Khiêm, anh nhìn nhận là tất nhiên kết quả quan trọng rồi. Nhưng nếu như có một câu hỏi là trên hành trình 9 tháng đó, so với cái kết quả thì anh thấy cái nào quan trọng hơn, cái nào ý nghĩa hơn với anh? Chính là chặng đường được đi cùng mọi người hay là cái kết quả được ghi nhận bởi rất nhiều khách hàng? Thực ra câu của em rất là hay. Mình nói chung liên quan tới cái việc là khi mình được hỏi là cái đích đến quan trọng, kết quả quan trọng hay là chặng đường quan trọng, tức là trong quá trình mình làm việc, trong quá trình mình đi trên con đường đó thì mình enjoy, đúng không? Với anh thì có một cái yếu tố nữa mà sẽ đóng vai trò quan trọng nhất, mà không phải là chặng đường, cũng không phải đích đến, mà đó chính là cái sự đồng hành. Khi mình nói tới sự đồng hành nghĩa là mình nói tới câu chuyện ai đi cùng mình trên cái chặng đường đó, mà cùng mình vượt qua rất nhiều khó khăn, rất nhiều thử thách, rất nhiều những ngày vất vả, mình hay dùng từ đổ mồ hôi nước mắt cùng nhau để đạt được tới cái đích đó. Thì đối với anh, cái người đồng hành mới là quan trọng nhất. Tại sao anh nói như vậy? Tại vì em cứ hình dung đi 200 con người với nhau, 200 cá tính đến từ rất nhiều nơi ở Việt Nam mà cả ở nước ngoài nữa. Bọn anh có thể ngồi cùng nhau, bọn anh có thể từ sáng tới tối, bọn anh có thể fighting, bọn anh có thể cãi nhau, bọn anh có thể mâu thuẫn cùng nhau, nhưng mà cùng nhau để mình dắt tay nhau đi trên con đường đó thực sự không dễ. Thì sẽ có cái sự đồng hành cùng nhau, cái sự cùng nhau tin tưởng và đi cùng nhau, thì đối với anh đó mới là quan trọng nhất. Đồng hành là một từ khóa mà ai cũng cần ở trong cuộc sống để có thể đi được xa hơn.
Và cái từ này cũng khiến cho em liên tưởng tới một sản phẩm của Techcombank, hay là có lẽ phải gọi rộng hơn là một sản phẩm. Em nghĩ đây phải là một cái hệ sinh thái của Techcombank, khi mà nó có cái sự tham gia không chỉ bởi một khách hàng mà có thể là bởi một gia đình của một khách hàng nữa, Techcombank Family, nơi mà bố mẹ có thể đồng hành cùng với con cái trên cái hành trình phát triển và hành trình quản lý tài chính của con cái. Và em tò mò về sản phẩm này. Anh cũng là người đã có cái ý tưởng cùng với đồng đội của mình tạo nên Techcombank Family. Vậy anh có thể nói gì về Techcombank Family? Thì Techcombank Family đúng nghĩa là một cái niềm tự hào của cá nhân anh cũng như là của một số thành viên khác trong team. Cũng again, anh cũng là cha đẻ, một trong những cha đẻ mẹ đẻ của Techcombank Family, và cái việc này bọn anh cũng đã thai nghén rất lâu rồi. Bọn anh có thai nghén cũng phải 3-4 năm rồi, từ trước đợt Covid cơ. Thì sau khi Covid thì cái việc gắn kết trong gia đình càng trở nên cấp thiết hơn. Mình nhìn thấy đúng không? Mình nhìn thấy có những cái sự ra đi rất đột ngột, có những cái sự mất mát rất đau thương, và mình luôn luôn trân trọng những cái thời gian mà mình đang có được cùng với gia đình, cùng với người ba, người mẹ, anh chị em, con cái của mình. Thì cái việc gắn kết gia đình trở nên một cái yếu tố cấp thiết, và Techcombank Family ra đời không có mục đích nào khác ngoài việc là trước hết thì giúp ba mẹ đồng hành cùng các con. Đấy là cái hiện tại, đó là cái bước đầu tiên mà bọn anh đã thực hiện và bọn anh đang đưa ra thị trường, và cũng vào tháng 1, tháng 2 năm nay. Yếu tố đồng hành cùng con nghĩa là ba mẹ cùng nhau giúp cho con trên con đường là hiểu biết về tài chính, quản lý chi tiêu và hiểu được giá trị của đồng tiền, thì từ đó giúp cho con có thể độc lập về tài chính sau này. Nếu mà trên các bài nghiên cứu về xã hội thì 95% ba mẹ đều đồng ý là phải có thời gian, con phải được có những cái sự giáo dục và những cái hiểu biết về tiền bạc. Nhưng mà chỉ có 20% ba mẹ có thời gian hoặc là có điều kiện để dạy con. Nghĩa là em nhìn thấy có một cái khoảng cách rất lớn trong cái việc là có cái mong muốn đó từ khách hàng, có cái mong muốn đó từ ba mẹ, và cũng có cái mong muốn đó từ các con, nhưng mà không có những cái công cụ, không có những cái giải pháp để làm giúp đỡ cho con cái và ba mẹ. Thì Techcombank Family chính là cái sợi dây kết nối đó, chính là cái công cụ để kết nối tình thân trong nhà, để giúp cho ba mẹ có thời gian và giúp cho con cái cũng có cơ hội được hiểu biết về tài chính sớm hơn. Cái này thì rất tiếc là em chưa có trải nghiệm, bởi vì chưa có cơ hội để sử dụng sản phẩm này cho con cái của mình chưa có con. Nhưng mà em muốn biết là trên những cái feedback của khách hàng, trên những cái nhận xét đánh giá của khách hàng về sản phẩm này, thì anh cũng như đội ngũ của mình đã nhận được những lời đánh giá như thế nào liên quan đến việc bố mẹ đồng hành cùng con cái và cái mục tiêu mà giúp cho con cái có thể hiểu được về tiền, hiểu được về chi tiêu, quản lý chi tiêu. Tại thời điểm mà bọn anh hiểu được cái mong muốn của khách hàng, cũng như là cái mong muốn của cái nhu cầu của cái việc là có những cái sản phẩm, nhiều sản phẩm hơn dành cho gia đình, đúng chưa? Thì khi bọn anh làm cái Techcombank Family đối với ba mẹ, thì ba mẹ có thể là giúp con mở tài khoản, giúp con set up những cái hạn mức chi tiêu. Đối với con thì con được làm nhiều thứ hơn, con có những cái thứ riêng của mình, con có tài khoản thanh toán riêng của con có tài khoản để login vào Techcombank Mobile, con có thể customize, con có thể chọn được rất nhiều cái market and background dựa trên tính cách của con, cũng như là con có thể gửi tiết kiệm và chi tiêu dựa trên cái mức của bố mẹ. Ba mẹ thì có thể là nhìn thấy được cái sự giao dịch, cũng như là qua đó theo sát và có thể giúp đỡ con. Team Techcombank đưa sản phẩm ra thị trường thì có rất nhiều cái phản hồi rất là tích cực từ các bố mẹ. Còn một số anh chị ở miền Bắc cái văn hóa miền Bắc hơi khác, thì các anh chị sẽ rất là quan tâm tới việc là mua cho con cái số đẹp và gắn liền cái số đẹp với cho con. Thì ba mẹ ra quầy cùng con và chọn số đẹp, chọn số tài khoản đẹp, gắn vào số điện thoại đẹp của các con. Thì đó là những cái rất là cá nhân hóa và đi theo con suốt đời, mà trước đó anh cũng không nghĩ ra cái chuyện đó. Thì em nhìn thấy tức là tất cả mọi thứ kết nối với nhau. Cái chuyện tài khoản số đẹp, những cái tài khoản số đẹp hoặc là số điện thoại đẹp để có thể cá nhân hóa, giúp cho mình định vị mình là ai, thì gắn liền với con, đúng không? Thì mở luôn tài khoản với cái tài khoản số đẹp, và sau đó thì giúp cho con sử dụng. Thì đó là những cái phản hồi mà bọn anh cảm thấy rất là hay, và mọi người cũng mong muốn được làm được rất nhiều thứ khác bên cạnh cái việc là ba mẹ và con cái. Với sinh lời tự động thì chúng ta cần 9 tháng. Với Techcombank Family thì thời gian đó là bao nhiêu lâu, và hành trình đó thì có điều gì thú vị anh có thể chia sẻ? Đối với Techcombank Family thì bọn anh cần nhiều thời gian hơn vậy. Như em thấy đó, cái Techcombank Family là mình đang nói tới hai cái phần chủ thể lớn. Mình nói tới khách hàng là ba mẹ và mình nói tới khách hàng là con cái.
hoàn toàn khác nhau, tại vì cái sự am hiểu của khách hàng phải rộng hơn, phải lớn hơn. Giống như em làm việc gấp đôi vậy đó. Đầu tiên em phải hiểu được tâm trạng của những người làm ba làm mẹ. Ba mẹ đang có những khó khăn gì, đang có những mong muốn gì, đang có những trăn trở gì. Sau đó bọn anh cũng phải đi phỏng vấn các con, anh cũng đi về phỏng vấn các con ở nhà. Các con mong muốn như thế nào, độ tuổi 11 tuổi các con mong muốn như thế nào, độ tuổi từ 15 tuổi tới 18 tuổi, khi bọn con trưởng thành rồi bọn con mong muốn cái gì, bọn con cũng mong muốn ba mẹ tiếp tục quản lý không, hay là bọn con muốn có một cái không gian riêng. Đấy thì quá trình bọn anh tìm hiểu khách hàng ở nhiều độ tuổi khác nhau rất là dài, rất là kỹ, rất là sâu sắc để bọn anh mới có thể hiểu được. Và sau đó bọn anh lên những concept thì bọn anh có test, bọn thì bọn anh lại phải tiếp tục quay lại, bọn anh lắng nghe, bọn anh lại tiếp tục hỏi tất cả mọi người, với cái background này, với cái độ tuổi này thì con thích những cái hình ảnh gì, những cái gì thì giúp cho con cảm thấy là motivated, giúp cho con cảm thấy hào hứng, giúp cho con cảm thấy rất là phấn khởi khi sử dụng cái này, và rất là tò mò, rất là thích thú, rất là kích thích con xài. Ví dụ vậy. Thì quá trình tìm hiểu khách hàng của tụi anh khá là dài để bọn anh có thể chắc chắn đảm bảo là bọn anh hiểu được khách hàng. Thì sau đó quá trình làm việc phát triển cũng vậy, tại vì em nhìn thấy đó, trước giờ thì mình chỉ nói tới là khách hàng là những người lớn, khách hàng login vào app làm rất nhiều thứ với vai trò người lớn. Khi mình nói tới một bạn dưới 18 tuổi login vào thì như thế nào, đấy cũng là một câu chuyện mà giải pháp cũng phải đưa ra phù hợp. Đấy thì quá trình đó thực sự là khá là thú vị, tại vì bọn anh đặt mình là vai trò của những người, chính là những người mong muốn có những cái sản phẩm đó cho bản thân, cho những người trong cái thế hệ của tụi anh, thế hệ già. Rất là thú vị, bởi vì theo em tìm hiểu, theo em thấy thì nó không chỉ là một cái sản phẩm hay một tính năng nhất định, mà đây gần như là một cái nơi mà tất cả gia đình có thể cùng gặp gỡ và cùng trao đổi những cái thông tin về tài chính. Nó giống như là một cái hệ sinh thái, đúng không ạ? Vậy nếu như nhìn lại cái hành trình đó thì anh nghĩ đâu là cái yếu tố thành công, yếu tố quyết định đến thành công của Techcombank Family ạ? Bọn anh hoàn toàn hướng về khách hàng và hướng về cái tính nhân văn. Tức là mọi dĩ nhiên là trong quá trình làm việc em nhìn thấy là khi nào mình nói tới khách hàng, mình nói tới câu chuyện lợi nhuận cho khách hàng thì cũng bên cạnh đó là lợi nhuận của ngân hàng. Techcombank Family là nơi mà bọn anh hầu như là chỉ nói tới câu chuyện khách hàng, hầu như chỉ nói câu chuyện làm sao để có những trải nghiệm tốt nhất, làm sao để có những offering, làm sao để có những cái dịch vụ tốt nhất, những cái sản phẩm, những cái quá trình tương tác tốt nhất của khách hàng từ tuổi nhỏ tới tuổi lớn. Bọn anh mang trong mình những cái niềm khát khao giúp cho những người Việt thành công thì mọi người luôn luôn nói tới câu chuyện là what's next. Ok, tôi để lại gì cho đời, tôi để lại gì cho con cái tôi, đúng chưa? Những người Việt còn trẻ thì bọn anh gọi đó là next gen. Thế hệ trẻ cũng là một thế hệ mà cần được nuôi dưỡng, cần được đào tạo bài bản, cần được cho rất nhiều công cụ, rất nhiều tiêu chuẩn quốc tế. Đó cũng là một thế hệ mà Techcombank hướng tới để cung cấp những giá trị và sẽ nuôi dưỡng dần những giá trị đó từ lúc các bạn trẻ từ 11 tuổi cho tới quãng thời gian tới già, đúng không? 80 tuổi. Đấy thì banking chính là một cái ngành mà anh cảm thấy rất là nhân văn, tại vì bọn anh luôn luôn làm việc cung cấp giải pháp, nắm rõ nhu cầu khách hàng, hiểu được tâm lý khách hàng từ độ tuổi còn trẻ tới cả một chặng đường về già. Và như em cũng có nói với anh, đúng không? Gia đình thì thực ra hẳn không chỉ là bố mẹ và con cái, sau này còn có ông bà, sau này còn có anh chị em ruột chẳng hạn. Thì sắp tới những cái ý tưởng mà làm về gia đình thực ra còn rất nhiều, bọn anh sẽ có thể làm rất nhiều thứ, đúng chưa? Thì cuối cùng vẫn là một cái mong muốn cuối cùng là giúp cho gia đình Việt trở nên là hạnh phúc hơn và chủ động, độc lập, tự do tài chính hơn. Có một cái góc nhìn về cá nhân hóa nữa liên quan tới việc em nhận được gì từ ngân hàng. Nếu em là một người thích mua sắm hoặc là em thích những cái đồ make up thì sẽ có những cái voucher đặc giảm giá dành cho em liên quan tới những hàng make up, tức là thực sự chỉ hướng tới bản thân mình. Khi mình nhận cái này mình không nghĩ wow 1.000 người khác hay 1 triệu người khác cũng nhận giống mình, mà mình biết là tôi nhận cái này tại vì tôi cũng mang hiểu chính là đây là những thứ tôi cần. Xuyên suốt trong cả hai sản phẩm mà anh Khiêm xây dựng cùng với đội ngũ của mình thì em thấy cái từ đó là hướng tới khách hàng, đặt khách hàng làm trọng tâm, nó luôn luôn là một cái sợi chỉ đỏ để dẫn dắt tất cả mọi người cùng nhau hướng tới. Và em tò mò không biết liệu đây cũng có phải là một điều chung dẫn tới một cái thứ ba mà em cũng cá nhân em rất thích, đó là cá nhân hóa. Mỗi người thì đều được phép để tạo nên những cái cá tính riêng của mình, không chỉ tại app của Techcombank mà còn sẽ được Techcombank gợi ý những cái sản phẩm dịch vụ phù hợp với chính nhu cầu của em. Theo em hiểu như vậy là cá nhân hóa có đúng không ạ? Em hiểu gần như chính xác rồi đấy. Thì
Định nghĩa cá nhân hóa, thực ra cá nhân hóa là một cái từ rất lớn nhưng mà gắn liền với mỗi cá nhân của mình, đúng không? Về mặt mong muốn cá nhân hóa thì rất là vô cùng, đúng chưa? Ví dụ như căn nhà của em và căn nhà của anh hoàn toàn khác nhau, không hề giống nhau bất cứ cái gì. Căn nhà của em được xây trên những cái sở thích của em, màu sắc của em yêu thích, cách bài biển bố trí những thứ của em, và của anh cũng như vậy. Thì Techcombank Mobile trên thị trường khá là ưu việt, tại vì bọn anh cung cấp rất nhiều cái giải pháp, rất nhiều cái tính năng, rất nhiều cái tiện ích cho khách hàng có thể cá nhân hóa. Cá nhân hóa mình không nói tới một hoặc hai tính năng, mình nói tới cả một trọn vẹn trải nghiệm của khách hàng trên đó, bao gồm cả tính bảo mật. Ví dụ như khi em login vào, khi em vào cái cửa ngõ đầu tiên em vào, cũng có rất nhiều cách thức để em có thể lựa chọn. Em vào bằng khuôn mặt của em, hoặc là em vào bằng passcode, đó chính là cá nhân hóa rồi. Sau khi em vào rồi, em có thể làm gì? Em có thể là thay đổi được background, đúng chưa? Em có thể thay đổi được rất nhiều background tùy theo như phân khúc khách hàng của em, tùy theo mùa, tùy theo vị trí địa lý của em đang ở miền Bắc. Rồi anh có rất nhiều cái theme liên quan tới miền Bắc, Bắc Bộ rất đẹp. Ở miền Nam thì anh cũng có rất nhiều theme miền Nam rất là đẹp. Em có thể đặt tên tài khoản của em theo như cái tên em yêu thích. Em có thể đặt alias tài khoản của em để mọi người có thể chuyển khoản. Mọi người biết Trang MC, Trang dễ thương, thì mọi người biết được định vị của em là như vậy. Em có thể chuyển khoản bằng cái số điện thoại của em, số điện thoại mà em dùng số đẹp. Em có thể chọn số đẹp cho số tài khoản của em. Em có thể chọn cái biểu tượng liên quan tới con giáp. Đấy, thì nói chung thực ra bọn anh có rất nhiều cái thứ mà tổng hợp lại thì đó là một cái đặc tính về cá nhân hóa cực kỳ phong phú. Và anh hay dùng từ ngôi nhà, tức là Techcombank đúng là một ngôi nhà. Nghĩa là em vào đó thì em tự do thoải mái, bày biện sắp xếp bố trí, không ai giống ai cả. Thực ra có điều này, em có quan sát thấy là một cái khách hàng mà cũng sử dụng ở nhiều các cái app của các ngân hàng khác nhau, thì em có quan sát thấy rằng là việc cá nhân hóa thì đâu đó các ngân hàng cũng có áp dụng ở một góc độ này, ở một góc độ kia. Nhưng qua những chia sẻ của anh thì em thấy rằng Techcombank sẽ tạo nên một cái hành trình cá nhân hóa qua tất cả những cái điểm chạm của khách hàng với Techcombank. Em tò mò là làm sao mình có thể nghĩ một cái bước đi nó rộng lớn và nó toàn diện đến như vậy ạ? Thì em dùng từ hay, em dùng từ điểm chạm, tiếng Anh là touch point. Anh sẽ quay lại từ touch point. Thì như vậy ở Techcombank bọn anh dùng rất nhiều dữ liệu, bọn anh dùng rất nhiều big data để bọn anh có thể từ những cái hành vi, từ những cái giao dịch, từ những cái giao tiếp của khách hàng để bọn anh hiểu được hành vi và những cái chân dung của khách hàng đó, những cái cách mà em thích, the preference của em trong quá trình thanh toán, trong quá trình chuyển khoản, trong quá trình sinh hoạt của em. Thì từ đó bọn anh sẽ có thể customize, bọn anh có thể cá nhân hóa theo từng người, mà tiếng Anh gọi là segment of one. Tức là bọn anh phân khúc theo từng người, chứ không phải là theo một cái phân khúc lớn luôn. Thì để làm được cái segment of one đó thì Techcombank sử dụng rất nhiều data và sử dụng rất nhiều công nghệ để có thể đưa ra được những cái mô hình về hành vi của khách hàng một cách chuẩn chỉnh nhất. Và hồi nãy thì anh nói cá nhân hóa dựa trên cái việc là khách hàng mong muốn làm, ví dụ như em chủ động em làm, đúng không? Sẽ có một cái góc nhìn về cá nhân hóa nữa liên quan tới việc em nhận được gì từ ngân hàng, đúng chưa? Em nhận được những lời mời chào như thế nào, em nhận được những lời quảng cáo hoặc là những lời động viên, những lời chào hỏi như thế nào. Em login vào app buổi sáng thì anh sẽ nói là chào buổi sáng Mai Trang. Em login vào buổi tối thì anh sẽ nói là chào buổi tối Mai Trang. Và sau đó những cái tin nhắn của anh, những cái thông tin của anh gửi đến em thực sự chỉ là cá nhân hóa cho em. Nếu em là một người thích mua sắm, em là một người hay đi mua sắm ở các shopping center, hoặc là em thích những cái đồ make up, thì sẽ có những cái voucher đặc giảm giá dành cho em liên quan tới những hàng make up. Ví dụ như vậy, tức là thực sự chỉ hướng tới bản thân mình. Khi mình nhận cái này mình không nghĩ wow, 1.000 người khác hay 1 triệu người khác cũng nhận giống mình, mà mình biết là tôi nhận cái này tại vì tôi cũng mang hiểu chính là đây là những thứ tôi cần. Đấy, thì đó cũng là một cái góc nhìn khác về cá nhân hóa. Nếu như mà chúng ta ngồi đây và nói về những cái thành công mà chúng ta đã tạo ra thì em nghĩ sẽ có phần hơi chủ quan. Nên em sẽ bước ra ngoài và đặt câu hỏi là làm thế nào mà anh Khiêm và đội ngũ của mình có thể đo lường được thành công của những sản phẩm, tính năng, ứng dụng mà mình cùng với đội ngũ của mình đã tạo ra. Ok, thì cái này khách quan này. Tức là đo lường thành công thì bọn anh có cái chỉ số gọi là NPS, tức là chỉ số hài lòng khách hàng. Và chỉ số này được benchmark ở tất cả các ngân hàng top trên toàn Việt Nam. Thì năm 2023 là một năm khá là thành công cho đội ngũ của Techcombank nói chung và đội ngũ của team ngân hàng số nói riêng. Tại vì tụi anh được điểm NPS đứng đầu thị trường.
Thì điểm NPS chính là điểm số hài lòng, chính là cái việc thể hiện ra cái việc những gì mà Techcombank làm, hoặc những cái trải nghiệm số mà Techcombank đưa đến khách hàng, chiếm được lòng tin của khách hàng, chiếm được những cái sự tin tưởng cũng như là cái cảm xúc của khách hàng. Khách hàng xài nhiều, khách hàng nói nhiều tới nó, khách hàng cảm thấy vui và khách hàng lan tỏa những cái đó ra. Thì một trong những cái yếu tố quan trọng nhất đó chính là cái điểm hài lòng khách hàng. Ngoài ra thì bọn anh có những cái chỉ số khác, ví dụ như là bọn anh làm việc với các công ty nước ngoài về mặt đo lường và tracking những cái chỉ số để mình biết được là mình cần phát triển như thế nào. Thì có một chỉ số gọi là engagement score, tức là số lượng tương tác của khách hàng trên app của mình. Thì Techcombank cũng đứng vượt xa thị trường với tầm 50 tương tác mỗi khách hàng mỗi tháng. Nghĩa là em cứ hình dung tầm trung bình 2 lần một ngày khách hàng vào app. Có những khách hàng như anh có thể vào app một ngày 10 lần. Dĩ nhiên là anh là ở top rồi. Thì nhưng mà những người vào app ít hơn thì trung bình 50 lần tương tác vào app Techcombank trong vòng mỗi tháng đối với mỗi khách hàng. Thì con số đó vượt xa so với những con số khác trung bình ở trên thị trường ở Việt Nam cũng như là ở trong khu vực tầm 20. Thì em cứ hình dung đi, ví dụ như trên mobile của em có bao nhiêu app, có rất nhiều app. Nhưng mà theo thống kê thì chỉ có 5 app là mình hay vào nhất thôi. Với mỗi khách hàng, với mỗi người dùng của iPhone hoặc là Android, mình chỉ có 5 tới 6 app mình hay vào nhiều nhất thôi. Nào là mail, nào là Insta của em, nào là Facebook. Thì cái banking app làm sao để mình khiến khách hàng có thể vào được nhiều, có thể tương tác được nhiều, chính là việc mình cung cấp rất nhiều giải pháp, rất nhiều công cụ, rất nhiều tiện ích, cũng như là rất nhiều trải nghiệm tốt đẹp mà khách hàng cảm thấy tin tưởng và khách hàng tiếp tục sử dụng, khách hàng thường xuyên sử dụng và khách hàng thường xuyên tìm tới. Đấy thì đó là một cái mà tụi anh cũng khá là tự hào. Anh nhắc tới con số 50 cũng khiến em nghĩ lại là bình thường chắc mình chỉ mở app ngân hàng để thanh toán. Nhưng nếu như có rất nhiều những thứ để cho chúng ta cá nhân hóa ở trong đó, thì có khi trong một lúc rảnh rỗi đang ngồi chờ xe, mình có thể mở ra để mình thay đổi lại giao diện. Mình có thể mở ra để mình xem một vài các thông tin và sắp xếp lại cái màn hình cho nó phù hợp với mình. Thì đấy cũng là một cái tính giúp cho người khách hàng tương tác được nhiều hơn với ngân hàng và hiểu nhau hơn. Và từ đầu tới giờ thì chúng ta nói tới rất nhiều các sản phẩm tính năng ứng dụng khác nhau. Nhưng có một điều khiến cho em từ nãy đến giờ vẫn trăn trở, đấy là làm thế nào vậy ạ? Làm thế nào để Techcombank có thể luôn luôn đi đầu, luôn luôn vượt trội hơn và có thể có được những cái ý tưởng sáng tạo mới mẻ như vậy, đi trước tất cả những cái người xung quanh hoặc là thậm chí đi trước những cái đối thủ của mình ạ? Đây là những cảm nhận cá nhân của anh nhé. Thì trong 6 năm của anh ở đây thì anh cảm thấy anh liên tục biến đổi, anh liên tục thay đổi. Đúng như cái câu châm ngôn của Techcombank là be greater, tức là gọi là vượt trội hơn mỗi ngày. Cái be greater này nghe thì có vẻ to tát hoặc là khó hiểu, nhưng thực ra đối với mỗi cá nhân của anh, đối với mỗi cá nhân của những người xung quanh anh thì mọi người hiểu được đó là câu chuyện phải phát triển, phải thay đổi mỗi ngày. Anh rất thích cái cụm từ raise the bar. Raise the bar nghĩa là năm nay mình đạt được những cái thành tựu, những cái thành công như vậy, những cái hài lòng khách hàng như vậy, nhưng năm sau mọi thứ, tất cả những cái đối thủ xung quanh mình cũng lên một tầm cao, thì mình bắt buộc mình phải luôn luôn từ challenge mình, từ đưa ra những thử thách cho mình để mình tiếp tục mình lên những cái mức nấc cao hơn nữa. Đấy chính là cái việc mà anh luôn luôn nhìn thấy mỗi năm tất cả những người xung quanh anh đều vượt chuẩn tất cả những cái tiêu chuẩn đánh giá outstanding hoặc excellent của năm ngoái, thì năm sau trở thành normal và mọi người có một cái tiêu chuẩn outstanding mới. Thì chính là tại vì những cái sự vượt trội, những cái sự thay đổi, những cái sự gọi là vươn lên không ngừng đó, thì dẫn tới câu chuyện cả một tập thể của Techcombank tụi anh, cả một team tụi anh luôn luôn phải cố gắng, luôn luôn phải tiếp tục grow mindset, luôn luôn phải self development để tụi anh phát triển, để tụi anh tiếp tục phấn đấu và tụi anh tiếp tục vươn ra thế giới để tìm được tiêu chuẩn mới. Không phải chỉ ở Việt Nam, tụi anh set Techcombank nói chung và digital banking của Techcombank nói riêng ở một cái tầm thế giới và châu lục, chứ không ở Việt Nam nữa. Đây là một bài học rất hay mà em nghĩ là không chỉ những người trong ngành ngân hàng, bất kỳ ai cũng có thể đặt ra cho bản thân để tự phấn đấu tốt hơn mỗi ngày. Nhưng với một tập thể có rất nhiều con người như Techcombank, để có thể thấm nhuần cái văn hóa đó với mỗi người, em nghĩ đây là một cái hành trình mà Techcombank đã phải đi, đã phải cùng nhau làm việc, cùng nhau ngồi xuống. Điều gì ở Techcombank khiến cho anh cảm thấy mình muốn được tốt lên, mình cảm thấy mình được tin tưởng và mình có sự sáng tạo để mình làm những thứ vượt ra ngoài bản thân mình, vượt ra ngoài những cái khả năng ngày hôm nay của mình? Anh cảm thấy là cái cách mà Techcombank đang xây dựng cũng như là nuôi dưỡng cái tinh thần sáng tạo cũng như là cái sự vượt trội của đội ngũ rất là mạnh mẽ. Ở Techcombank không có định nghĩa ai là người hùng, không có hero. Đối với anh, 200 con người làm nên sản phẩm sinh là tự động chính là hero, chính là tất cả đều là người hùng. Bọn anh hay
quán xuyến một cái câu đó là muốn đi nhanh thì đi một mình, còn nếu muốn đi xa thì mình đi cùng nhau. Đấy thì cái chữ mình muốn đi rất xa, mình muốn vượt ra, đạt được rất nhiều mục tiêu và vượt ra rất nhiều cái giới hạn, thì mình không thể đi theo chủ nghĩa cá nhân được, mà cái sự tập thể, cái sự đoàn kết, cái sự đồng hành này luôn luôn diễn ra ở một mức độ rất rộng. Tất cả mọi người đều như vậy. Tất cả mọi người đều thấm nhuần một cái tư tưởng là phải sáng tạo mỗi ngày, phải hướng đến khách hàng mỗi ngày, phải vươn lên và khẳng định bản thân và phát triển bản thân mỗi ngày, thì tất cả mọi người đều cùng chung một cái ý chí đó. Và về phía ngược lại thì tổ chức Techcombank cũng cho rất nhiều điều kiện cho mọi người có thể grow mindset, để có thể learn, để có thể học, để có thể practice, để có thể làm ra rất nhiều sản phẩm, và cuối cùng thì mục đích không gì khác ngoài việc phục vụ khách hàng, giúp cho khách hàng tốt hơn, giúp cho rất nhiều khách hàng tốt hơn, và cũng raise the bar dành cho khách hàng. Thì khi mà tấm một tổ chức được vươn tầm thì chất lượng cuộc sống, chất lượng dịch vụ và những thứ mà khách hàng chúng ta đạt được, có được cũng sẽ ở một cái tầm cao mới. Và mình có thể tự hào là những gì mà Techcombank đem đến cho khách hàng, những gì khách hàng có được ngày hôm nay, mình sẽ rất là gần so với những cái nước khác trong khu vực. Đấy, đó là một cái sứ mệnh và một cái thứ mà rất là thôi thúc và động lực cho anh cũng như cho đội ngũ mỗi ngày. Nhưng trên hành trình đó thì đã có lần nào thất bại chưa ạ? Đã có lần nào mà ý tưởng của mình tạo ra nhưng mà lại không đúng với những mong muốn của khách hàng, hay là mình mất rất nhiều công nghiên cứu và cuối cùng thì phản hồi của khách hàng lại không tốt như mình mong đợi? Thì nghe từ thất bại có vẻ hơi nhạy cảm, nhưng mà thực ra bọn anh thất bại rất nhiều. Nhưng mà cái thất bại đó không nằm ở cái việc thất bại khi gặp khách hàng, mà chính là bọn anh thất bại trước khi ra gặp khách hàng. Đó chính là cái gốc của cái việc là áp dụng cái phương pháp Agile. Vì bọn anh có, thay vì 3 tháng, 6 tháng, 9 tháng mới ra được một sản phẩm lớn để ra khách hàng rồi nhận được thất bại, thì bọn anh chỉ có 2 tuần, 1 tháng bọn anh ra được những cái thử nghiệm nhỏ. Bọn anh đem ra test, bọn anh test nội bộ, bọn anh đem ra test với khách hàng, bọn anh nhận được phản hồi và bọn anh điều chỉnh kịp thời, bọn anh thay đổi kịp thời. Bọn anh thậm chí là sau 1-2 tháng nếu sản phẩm đó không phù hợp, nếu cơ chế đó không phù hợp, trong quá trình làm auto earning, làm sinh lợi tự động, bọn anh bỏ, bọn anh làm sản phẩm khác. Bọn anh đưa ra một cái solution sau 3 tháng hẳn hoàn chỉnh hơn và hẳn có thể scale up hơn, thì chính là cái sản phẩm mà sau khi launch ra thị trường. Thành ra cái câu chuyện mà fail thì bọn anh fail rất nhiều, nhưng mà bọn anh trong quá trình mô hình Agile thì mọi người hay có cái từ là fail fast, learn fast, nghĩa là mình có cơ hội mình cứ thử sai rất nhiều và mình sẽ học, mình sẽ điều chỉnh, mình sẽ learn và mình sẽ improve, mình sẽ giúp cho hoàn thiện nhiều nhanh nhất có thể, miễn sao khi mình đưa ra khách hàng thì khách hàng nhận được một cái gì đó hoàn thiện, toàn mỹ hơn và không còn sai nữa, không thể fail được. Câu chuyện về Agile tại Techcombank thực sự là có rất nhiều điều đáng để học hỏi và có nhiều câu chuyện thú vị mà em nghĩ là chắc hẳn em sẽ phải tìm thêm một vài người nữa để hỏi về Agile dưới góc nhìn của họ tại Techcombank. Và một câu hỏi cuối cùng, vì chúng ta đang đề cập tới câu chuyện vượt trội mỗi ngày, nên chúng ta không thể ngủ quên trên chiến thắng hay là tự hào về những sản phẩm đã làm ra. Vậy câu hỏi giống như anh thường hỏi trong team, đúng không ạ? What's next? Điều tiếp theo sẽ là gì? Điều gì mà Techcombank đang ấp ủ để có thể mang tới cho khách hàng và cho thị trường ạ? Em nói là anh nhớ tới một câu nói mà gần đây anh cũng xem được từ chính podcast của em, liên quan tới cái câu là always do not bring open new door. Thì câu đó anh cũng có một cái câu tương tự, tức là những điều mà đưa bạn đến tại thời điểm này chưa chắc đã đưa bạn đi xa hơn. Đấy thì cái ý nghĩa của câu đó chính là cái việc là mình luôn luôn phải phát triển không ngừng, và mình luôn luôn phải raise the bar, mình luôn luôn phải tìm tòi. Sinh lợi tự động có thể phát triển được không? Có. Bọn anh tiếp tục liên tục đổi mới từ tháng 1 tới bây giờ. Ngay cả một cái bản mới nhất cập nhật vào tuần vừa rồi, hôm qua, cũng là một cái thay đổi dựa trên những cái feedback của khách hàng, dựa trên những cái mà sau khi bọn anh đưa ra thị trường, sau khi mà bọn anh có những phản hồi từ 500.000, 600.000 khách hàng. Đó là một con số khá là nhanh. Trong vòng 3 tháng bọn anh launch, bọn anh đã có 500.000 khách hàng bật tính năng sinh lợi tự động. Bọn anh nhận được rất nhiều feedback, bọn anh cải tiến và bọn anh sẽ tiếp tục cải tiến để cái sản phẩm này có thể ưu việt hơn. Tại vì không sớm thì muộn, tất cả những ngân hàng khác cũng sẽ launch sản phẩm tương tự, giống như cách đây 8 năm bọn anh launch Zero Fee rồi. Đó là một cái nền tảng chung mà tất cả các ngân hàng đều hướng tới. Thì cái người cuối cùng nhận được cái này chính là khách hàng. Tất cả các khách hàng ở Việt Nam đều nhận được những cái lợi ích này, đúng chưa? Không chỉ là của Techcombank mang lại. Đấy thì sinh lợi tự động cũng vậy. Techcombank Family như anh cũng có nói chuyện với em, đúng không? Có rất nhiều thứ sẽ có thể làm được, giúp cho những cái định nghĩa gia đình lớn hơn, là định nghĩa gia đình giữa ba mẹ và con cái. Sợi dây kết nối sẽ lớn hơn, những cái câu chuyện trao đổi, những cái lợi ích, những cái
nhu cầu thiết thực khác nữa của gia đình sẽ được đáp ứng qua cái việc là kết nối trong cái hệ sinh thái Techcombank Family. Anh cũng chưa nói với em là trong cái cách mà bọn anh đưa ra những cái định vị hoặc là những cái hình ảnh của ngân hàng số về mặt nhu cầu khách hàng thì bọn anh chia làm 3 cái thể loại. Một là những cái nhu cầu mình gọi là everyday, những cái nhu cầu daily của em, những cái em phải thanh toán, em phải chuyển khoản, em phải ra gặp bà bán xôi mua bánh mì, em chuyển khoản, em quẹt QR. Thì đó là những cái very basic, rất là cơ bản trong cuộc sống mỗi người, đúng chưa? Từ nhỏ tới lớn đều cần. Có những cái mình gọi là one day, tức là một ngày đẹp trời em muốn đạt được mục tiêu xa hơn, em muốn có những cái khoản saving, có những cái khoản tiết kiệm để em có những cái giấc để đã đạt được những giấc mơ của em, đi du học hoặc là đi travel sang Paris, hoặc là có gia đình rồi mua căn nhà ở Phú Mỹ Hưng, ví dụ vậy. Và cái one day đó kể cả việc em plan em nghỉ hưu năm 40 tuổi, đúng chưa? Thì em làm thế nào để em có một kế hoạch tài chính từ đây tới lúc đó. Và cuối cùng là rainy day, có những ngày trời mưa, những ngày em không thể biết trước được, có những cái nạn xảy ra bất ngờ, biến cố xảy ra bất ngờ, thì có những gói bảo hiểm nào cho em chưa, có những cái thứ nào để bảo vệ cho khách hàng chưa. Thì đó là những cái sản phẩm xuyên suốt mà em sẽ nhìn thấy trong cuộc đời của em, trong nhiều chặng đường của em, kiểu gì em cũng sẽ trải qua. Đấy thì cái cách mà bọn anh xây dựng những cái giải pháp, những cái sản phẩm, những cái hệ sinh thái sẽ đi theo một cái nhu cầu gần như toàn nhiều khách hàng như vậy. Thì bọn anh có rất nhiều cái thứ bọn anh rất muốn làm, cũng như là những cái tiêu chuẩn mà anh nói em Razer Bar, bọn anh muốn xem những cái tiêu chuẩn mà những cái đất nước, những cái nền văn minh của cái công nghệ hoặc là của những cái xã hội của nước phát triển làm như thế nào để mình có thể mình đưa về, để mình cuối cùng mình giúp cho những người Việt có rất nhiều cái tiện ích thú vị hơn và ở một cái tầm level của thế giới hơn. Những câu chuyện rất thú vị và một bức tranh rộng lớn mà em dưới vai trò là một người dùng, một khách hàng thì thực sự rất mong đợi vào những sản phẩm đó. Và anh Kim biết không ạ, qua cái câu chuyện mà anh vừa mới nói tới cũng như là những ước mơ mà anh cùng với đội ngũ của mình đang đặt ra, thì tự nhiên em có một cái cảm xúc là mình không chỉ là một người khách hàng sử dụng những tiện ích nữa, mà mình cũng phải có một trách nhiệm là mình phải nâng cao kiến thức, kỹ năng. Mình cũng vì mọi thứ xung quanh quá tiện lợi rồi, nên mình cũng sẽ trở thành một khách hàng thông minh hơn trên cái hành trình tài chính của mình. Và trên hành trình đó thì tất nhiên là sẽ cảm ơn Techcombank đã đồng hành cùng và đưa ra những cái giải pháp thực sự sáng tạo và mới mẻ dành cho khách hàng. Một lần nữa thì xin được cảm ơn anh Khiêm. Mặc dù chủ đề của chương trình ngày hôm nay là chuyển đổi số, nhưng chúng ta ngồi đây và gần như không hề nói gì quá nhiều tới những thứ khô khan, mà là những thứ về tinh thần, là tư duy, là những ước mơ mà chúng ta có thể đạt được. Và em tin chắc rằng đó sẽ là điều mà khách hàng thực sự cảm nhận được từ những sản phẩm của Techcombank. Cảm ơn anh Khiêm một lần nữa. Và thưa quý vị khán giả, nếu như quý vị yêu thích tập trò chuyện của chúng tôi, quý vị hoàn toàn có thể tìm hiểu và theo dõi những thông tin tại YouTube cũng như Spotify của Techcombank. Một lần nữa, thay mặt cho những người thực hiện chương trình, Mai Trang gửi lời cảm ơn tới quý vị đã cùng dành thời gian để theo dõi tập podcast ngày hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những tập tiếp theo của The Pioneer Podcast.